Chào mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Thử nhắm mắt lại và tưởng tượng nhé, một vùng đất cổ kính, nơi những bức tường đá đổ sộ sừng sững vươn lên giữa núi rừng. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một trong những bí ẩn kiến trúc ngoạn mục nhất, giật ngân nhất trong lịch sử Việt Nam. Một pháo đài không chỉ mang sức mạnh quân sự tuyệt đối, mà còn bị bổ vây bởi những lời đồn đại siêu nhiên, rùng rợn. 3 tháng. Mọi người biết đấy, 3 tháng nhiều khi chỉ vừa đủ để chúng ta loanh quanh sửa xong cái bếp rỉ nước ở nhà thôi đúng không? Nhưng thật khó tin, đây lại là thời hạn. Chính xác là cái thời hạn bất khả thi được giao để hoàn thành toàn bộ một pháo đài khổng lồ băng đá. Tốc độ này á, ngay cả với công nghệ cần cầu máy xúc hiện đại bây giờ cũng phải gọi là nhiệm vụ bất thi. Lại còn một con số xúc nữa đây, 25.000 khối đá rắn chắc, khổng lồ. Đó là tổng thể tích đá cần thiết để đắp lên công trình này. Thử nhẩm tính xem, đục đẽo và di rời ngần ấy khối đá vôi từ những vách núi dựng đứng, thực sự là một cơn ác mộng về mặt thi công. 20 tấn cho một khối đá. Vâng, mọi người không nghe nhầm đâu. 20 tấn là trọng lượng lớn nhất của một khối đá đơn lẻ cấu tạo nền bức tường thành này. Và điểm điên rồ nhất là gì? Những khối đá nặng ngang ngửa cả chục chiếc ô tô này được xếp chồng lên nhau vừa khít, mà không hề dùng đến lấy một giọt vữa hay xi măng nào cả. Sự phi lý về mặt vật lý của nó quả thực khiến chúng ta phải vò đầu bứt tai. Phần 1. Một pháo đài cổ đại bất khả thi. Chắc hẳn nhiều người cũng đoán ra rồi, chúng ta đang nhắc đến thành Nhà Hồ ở Thanh Hóa. Cấu trúc của tòa thành này siêu quy mô và vô cùng phức tạp, kiểu như một chuẩn mực mới cho kinh thành Đông Nam Á thời bấy giờ vậy. Vòng ngoài cùng là La Thành, với lũy tre dày đặc và hào nước sâu hoắm bảo vệ. Bên trong là những bức tường đá cao vút từ 5 đến 10 mét. Để bước vào nội thành, chúng ta phải đi qua 4 cổng vòm đá khổng lồ ở 4 hướng. Bên trong là các cung điện xa hoa như Hoàng Nguyên hay Diên Thọ, rồi những con đường lát đá cẩm thạch tuyệt đẹp nối liền nhau. Cứ nhớ rằng toàn bộ cấu trúc đá khổng lồ ấy ăn khớp với nhau hoàn hảo mà không cần bất kỳ chất kết dính nào nhé. Phần 2. Mối đe dọa xâm lược từ nhà Minh. Vậy thì, điều gì đã ép một triều đại phải tạo ra một kỳ quan trong sự hoảng loạn và vội vã đến mức tuyệt vọng như vậy? Hãy nhìn lướt qua dòng thời gian chóng mặt này. Tháng 1 năm 1397, vua Hồ Quý Ly ra lệnh cho tể tướng Đỗ Tỉnh khởi công. Bum một cái, đúng 3 tháng sau, tháng 3 năm 1397, pháo đài bằng đá vĩ đại này hoàn tất. Khó tin thật sự. Nhưng triều đại nhà Hồ sau đó cũng chỉ tồn tại le lói từ năm 1400 đến 1407 là sụp đổ. Cái tiến độ vát chân lên cổ này phản ánh rất rõ một điều, sự quyết tâm bám trụ bằng mọi giá trước thảm họa quân sự khổng lồ mang tên quân Minh đang nhằm nhe ở biên giới. Tất nhiên, vị trí đặt thành không phải là kiểu nhắm mắt chọn bưa, nó nằm lọt thỏm trong một hệ thống phòng thủ tự nhiên đỉnh cao. Phía bắc thì có ngọn núi Đôn Sơn, hay còn gọi là Tượng Sơn khổng lồ che chắn. Phía tây là sông Mã, phía nam là sông Bưởi bao bọc ôm trọn lấy kinh thành. Địa hình này chẳng khác nào một cái hào nước tự nhiên vĩ đại, tối đa hóa khả năng chặn đứng và làm hao mòn thể lực của bất kỳ đạo quân xâm lược nào. Nhưng mà khoan đã, tài liệu phân tích hôm nay đưa ra một câu hỏi cực kỳ hóc búa. Nếu sức người thời đó với đục trang và dây thừng không thể rời non lấp biển chỉ trong 90 ngày ngắn ngủi, thì rốt cuộc ai hay thế lực nào đã dựng nên nó? Rõ ràng là chúng ta đang bước qua ranh giới của logic thông thường rồi. Phần 3. Được xây dựng bởi những kiến trúc sư mà. Chính cái sự bất khả thi ấy đã thổi bùng lên những truyền thuyết dân gian nổi da gà. Dân gian rỉ tai nhau một niềm tin mãnh liệt được ghi chép lại thế này. Pháo đài này được xây dựng bởi các linh hồn để làm pháo đài chống lại cuộc xâm lược sắp tới của quân Minh. Với người dân hồi đó, chỉ có ma quỷ, chỉ có những kiến trúc sư cõi âm được triệu hồi lên mới có đủ phép thuật để xếp cả vạn khối đá tảng ngay trong đêm tối tĩnh lặng. Rùng rợn đúng không? Dưới góc độ lịch sử, điều này làm bật lên một khái niệm siêu hay, pháo đài siêu hình. Hiểu nôm na là việc phòng thủ đất nước không chỉ dựa vào tường cao hào sâu, mà nó còn bện chặt với yếu tố tâm linh, với những truyền thuyết siêu nhiên. Cha ông ta cực kỳ khôn khéo khi pha trộn sức mạnh quân sự thực tế với sự bảo hộ huyền bí, giống như khoác thêm một lớp áo giáp tinh thần bất khả chiến bại cho toàn quân và dân vậy. Phần 4. Bí mật của những khối đá không cần vữa. Bây giờ, chúng ta hãy tạm gác lại những bóng ma mờ ảo để quay về với khoa học và sức nặng thực tế nhé. Sự tương phản ở đây thực sự quá thú vị. Một bên là niềm tin hàng thế kỷ về những thế lực siêu nhiên rời đá trong đêm. Bên kia là một cú sốc của giới khảo cổ học vào tháng 7 năm 2011. Các chuyên gia đã tìm ra một mỏ đá bí mật nằm giấu mình trên vách núi cao tới 126,5 mét ở xã Vĩnh Yên. Và mọi người thử đoán xem cái mỏ đá khổng lồ ấy cách thành Nhà Hồ bao xa? Tròn trịnh 2 km. 2 km, một bí mật tày trời nằm ngủ quên dưới lớp bụi thời gian, ở một khoảng cách gần đến không tưởng ngay sát tòa thành. Nhờ mỏ đá này, mọi bí ẩn đã được giải mã bằng khoa học. Các nhà khảo cổ tìm thấy một khu vực khai thác siêu to khổng lồ, rộng tới 25 hectare được đục khoét thẳng vào vách đá. Họ tìm thấy 21 phiến đá bị vứt chỏng trơ quanh đó. Và tin được không,
Các vết cắt trên những tảng đá này khớp 10 với đá được xây trên tường thành. Những khối đá bị bỏ lại đều có vết nứt hoặc lỗi kích thước. Đó chính là bằng chứng đanh thép cho những phép thử, những sai sót và giọt mồ hôi của con người, chút chẳng có phép thuật nào ở đây cả. Thế nên phép màu thực sự của năm 1397 là nỗ lực đến kinh hồn bạt vía của con người. Bước 1, họ đục đẽo vách đá vôi cao chót vót. Bước 2, dùng sức người kỳ diệu kéo những khối đá 20 tấn đi qua quãng đường 2 km ròng rã về Vĩnh Lộc. Và bước 3, gọt giũa chúng vuông vức như kẻ chỉ, đòi lường lực ma sát chuẩn xác rồi xếp chồng lên nhau, không cần một chút vứa nào. Hoàn thành tất tần tật quy trình này trong đúng 90 ngày. Đó mới thực sự là phép màu vĩ đại nhất của ý chí con người. Phần 5. Di sản siêu nhiên của quốc gia. Nghĩ lại thì, những truyền thuyết ma mị đâu phải tự nhiên mà có, đúng không? Một phân tích trong tài liệu hôm nay đã chốt lại rất hay. Sự kỳ bí và siêu nhiên được sử dụng như những công cụ gắn kết tinh thần dân tộc và tính chính danh của chủ quyền. Cốt lõi là ở chỗ, rêu rao những chuyện thần thánh ma quỷ thực chất là một ngón đòn chiến tranh tâm lý cực kỳ cao tay. Nó khiến quân thủ khiếp vía chùn bước, đồng thời lại tiêm một liều doping niềm tin mãnh liệt cho người dân vào sự bảo hộ của đất trời. Nhìn rộng ra chiều dài lịch sử Việt Nam, chúng ta sẽ thấy một mô típ cực kỳ quen thuộc. Nhớ thành cổ loa thời thế kỷ thứ 3 trước công nguyên không? Kỹ thuật đắp thành hình ốc vĩ đại và xưởng đúc đồng tiên tiến cũng được khoác lên câu chuyện rùa vang cho mượn móng làm nỏ thân. Tương tự như vậy, thanh Nga Hô với 25.000 khối đá khổng lồ xây trong 90 ngày được gắn liền với sự giúp dấp của kiến trúc sư Ma. Xuyên suốt lịch sử, người xưa luôn khéo léo mượn tấm áo tâm linh rực rỡ để bọc lấy những kỳ tích kỹ thuật phi thường, biến chúng thành thử vũ khí chiến lược vô giá. Và ngày nay, sự kỳ vĩ của công trình 600 năm tuổi này cuối cùng cũng được thế giới vinh danh. Vào tháng 6 năm 2011, thành nhà Hồ chính thức trở thành di sản văn hóa thế giới của UNESCO. Một minh chứng vĩnh cửu cho khối óc vĩ đại của con người và bề dày văn hóa không thể phai mờ. Trước khi khép lại bài phân tích hôm nay, chúng ta cùng suy ngẫm một chút nhé. Nếu một mỏ đá khổng lồ rộng đến 25 hecta có thể nằm chìm lấp, im lìm giấu kín bí mật của nó dưới lớp sương mù huyền thoại suốt 6 thế kỷ, thì liệu ngoài kia còn bao nhiêu bí mật cổ đại, phi thường khác đang kiên nhẫn nấp trong bóng tối, chờ một ngày được chúng ta đưa ra ánh sáng. Lịch sử quả thực chưa bao giờ thôi khiến chúng ta nổi da gà. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình Tìm Hiểu hôm nay.